Hãy tưởng tượng bạn bước dạo vào một siêu thị khổng lồ. Bạn rẽ qua gian nước giải khát, tự do đắn đo xem hôm nay sẽ uống Coca-Cola hay Pepsi. Bạn sang gian bột giặt, phân vân giữa sản phẩm của Unilever và Procter Gamble. Bạn rút điện thoại ra, xem tin tức trên thiết bị của Apple hoặc lướt mạng xã hội của nền tảng Meta. Cả một đời người bạn sống với cảm giác đắc thắng rực rỡ rằng mình là một người tiêu dùng có quyền lựa chọn tự do nhất lịch sử. Trong một thị trường tư bản cạnh tranh khốc liệt, một mất một còn. Nhưng nếu tôi nói với bạn, dù bạn có ném tiền vào túi của P&G hay Unilever, dù bạn mua chiếc điện thoại của Apple hay cắm đầu vào Windows của Microsoft, phần lớn lợi nhuận khổng lồ từ những cuộc cạnh tranh đẫm máu ngoài kia cuối cùng đều chui tọt vào túi của cùng một nhóm tập đoàn khuyết danh. Chào mừng bạn trở lại với kênh Tài Kinh Thương Chiến. Hôm nay, chúng ta sẽ lột mặt nạ của hệ thống quyền lực khép kín bạo chúa nhất thế kỷ 21. Chúng ta sẽ chứng kiến cách mà khái niệm thị trường tự do bị bóp chết âm thầm, không phải bằng súng đạn hay luật lừa đảo, mà bằng kỹ thuật kinh doanh hợp pháp tinh vi nhất, lạnh lùng nhất, kinh doanh sự thụ động. Nếu bất chợt hỏi một người xem TV về những đế chế quyền lực trên địa cầu, họ sẽ ngập ngừng đọc tên những hãng xe điện, những người khổng lồ công nghệ, những công ty sản xuất vaccine hoặc các tổ hợp vũ khí tư nhân. Nhưng sự thật về chuỗi thức ăn là thế này, kẻ quyền lực nhất hiện nay không đổ mồ hôi lắp ráp chiếc điện thoại nào, không khoan một thùng dầu nào và cũng chưa từng khai hỏa một quả tên lửa nào. Quyền lực tột đỉnh không phải việc tạo ra sản phẩm. Đỉnh cao của tài phiệt là việc nuốt chửng cổ phần của mọi công ty tạo ra sản phẩm. Hãy ghi nhớ ba cái tên này: BlackRock, Vanguard và State Street. Giới tài chính gọi chúng là cục diện, The Big Three. Nếu gộp tài sản đang được nhóm bộ ba này quản lý lại với nhau, con số sẽ dễ dàng phình to vượt qua cả 25.000 tỷ đô la Mỹ. Đây là lượng tài sản xấp xỉ GDP của toàn bộ nước Mỹ, cường quốc kinh tế số 1 nhân loại. Hệ sinh thái ba gã khổng lồ này nắm giữ phần cổ phần chi phối ở gần như 90% các doanh nghiệp nằm trong nhóm S&P 500. Vậy bằng mưu sâu kế hiểm hay đòn bẩy ngân hàng ma quái nào mà The Big Three nuốt trọn toàn bộ thế giới tư bản mà hiếm người dân đen nào biết đến gót chân của họ? Câu trả lời nghe có vẻ châm biếm và đầy mỉa mai. Nhờ vào lòng tham, sự tiết kiệm và thói quen lười biếng chính đáng của dân thường. Trước kia muốn đầu tư, bạn phải mướn một tay quản lý mặc suit đắt tiền. Hắn cầm tiền, bốc cờ, phân tích bão táp công ty, thu phí cắt cổ, nhưng rồi dự đoán sai bét làm tiền bốc hơi theo gió. Rút cuộc, nhà đầu tư ngộ ra một chân lý phũ phàng. Tại sao phải tốn khoản phí khổng lồ cho một tay phàm phu mò mẫm lựa từng quả táo ngọt, trong khi ta có thể mua phăng luôn cả cái rổ? Đó là lúc quỹ thụ động, ETF Index Fund lên ngôi, kéo theo sự bành trướng quái vật của Vanguard và BlackRock. Cơ chế quỹ chỉ số cực kỳ đơn giản. Bạn ném vào $100, quỹ tự băm nhuyễn, nó ra mua mảnh lẻ của hàng trăm công ty top đầu. Bạn kê cao gối thong thả ngủ, tiền chảy nhịp nhàng, phí quản lý mỏng như lụa. Và cứ thế, dòng tiền khổng lồ hàng ngàn tỷ đô la hưu trí, tiết kiệm của sinh viên, kỹ sư toàn cầu, lũ lượt chui tọt vào chiếc phễu gom khổng lồ nhất lịch sử. Nhưng chính ở cú twist này, bi kịch dân chủ được nổ ra. BlackRock không lừa đảo ăn cắp tiền của bạn, bạn vẫn có lại cả vốn lẫn lời. Tuy nhiên, khi họ dùng đồng tiền của bạn đi mua cổ phiếu Apple, họ không trả cho bạn chiếc quyền lợi biểu quyết kèm theo lá phiếu đó. Quản lý khổng lồ sẽ được ủy quyền nhặt lấy các phiếu bầu khuyết danh thay mặt bạn bằng một cơ chế kinh dị mang tên proxy voting. Hàng nghìn tỷ đô bị phân mảnh của nhân dân thế giới đã được vũ khí hóa, nấu chảy lại thành một cục quyền lực bỏ phiếu khép kín, nằm chắc trong lòng bàn tay một hội đồng vô danh ở tầng cao nhất của tòa tháp. Và chuyện gì xảy ra khi bạn trở thành cổ đông lớn nhất của mọi doanh nghiệp trong nền kinh tế? Bạn không cần sản xuất dầu. Bạn chỉ việc ép tập đoàn dầu mỏ phải chuyển hướng đầu tư, ép họ phải tuân thủ bảng xếp hạng tín nhiệm xanh ESG do chính tay bạn đặt luật, nếu không muốn giám đốc của họ bị sa thải vào kỳ đại hội đồng sắp tới. Bạn có quyền biểu quyết bẻ cong chính sách, chèn ép nguồn cung, bè lái hàng chục nghìn nhân sự bằng vài cú gật đầu sau cánh cửa đóng kín. Hàng triệu quyết sách dã man được thông qua, nhân danh thứ quyền lực cổ đông, được đúc bằng chính mồ hôi hưu trí của dân thường, những con người đang hèn mọn, bám víu vào cảm giác an toàn tài chính. Thậm chí rùng rợn hơn,
BlackRock còn đưa vào một trái tim trung tâm mang tên hệ thống siêu máy tính Aladdin, một con mắt điện tử giám sát rủi ro của 2 vạn tỷ đô la giao dịch khắp hành tinh, một thứ hệ rễ thần kinh sâu chóc bu quyết định sự thịnh suy của các liên minh toàn cầu. Chúng ta đã được nhồi sọ rằng thị trường tự do là cạnh tranh của sự ưu tú, kẻ mạnh sẽ cắn chết kẻ yếu hơn và vươn lên. Sự thật tàn nhẫn, khi đối thủ lớn nhất của bạn cũng thuộc sở hữu của chủ nhân đang chi tiền cho bạn, thị trường tự do bị bẻ gãy cổ, nền kinh tế tư bản hóa lộng lẫy đó thực chất chỉ là một nền kinh tế kế hoạch hóa trung ương ngầm. The Central Planning được thiết kế vô cùng tinh xảo bởi quyền lực quản lý tài sản độc quyền. Trò chơi ngấm ngầm, cướp đoạt này rất sạch sẽ và hợp pháp. Quyền lực thực sự trong thế kỷ này không khoác áo rằn ri, không đứng nhe răng kêu gọi ủng hộ. Đó là một gã khổng lồ vô hình, nhặt nhạnh từng đồng lẻ của sự an toàn mưu cầu yên ấm của gia đình bạn, đúc chúng thành thanh kiếm quyền trưởng, đè lên cổ chính bạn. Việc ném tiền nhàn rỗi thụ động không đem lại cho bạn tri thức bảo hộ. Ngược lại, che mình trong mù lòa tài chính là cách bạn ký tay vào tờ giấy bán đứt luật chơi cho những nhà cái ngầm. Sống sót trong vòng xoáy kinh tuyến cần không chỉ sức cày sâu mà cả cặp mắt cú vọ xuyên qua làn khói thao túng vĩ mô. Hãy ấn đăng ký kênh Tài Kinh Thương Chiến để làm chủ dòng thông tin thực tế của dòng tiền. Không một con rồng nào đứng vững nếu dân đen từ chối nhắm mắt dâng mồi. Tiền nằm trong tay bạn và sự tỉnh táo nằm trong não bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.